Nam Mô A Di Đà Phật. Phật thuyết Đại thừa Vô Lượng Thọ trang nghiêm thanh tịnh bình đẳng giác kinh. Tập 164. Người giảng Lão Hòa Thượng Tịnh Không. Ngày trước, vào thời Đại Tùy Đường, Đại sư Trí Giả của Tông Thiên Thai giảng sanh thế giới cực lạc. Học trò của Ngài hỏi Ngài: Lão sư, Ngài sanh đến thế giới cực lạc là phẩm gì vậy? Ngài nói với học trò: phẩm vị giảng sanh của Ngài không cao. Giảng sanh phẩm vị thứ 5. Phẩm vị thứ 5 là sanh cõi phàm thánh đồng cư. Đại sư nói cho học trò: Ngài bởi vì dẫn chúng, bởi vì hoằng pháp, làm lỡ đi việc tu hành của chính mình. Nếu như không dẫn chúng, không quản những sự việc này, phẩm vị của Ngài sẽ rất cao. Đây là nói rõ hy sinh phẩm vị của chính mình, thành tựu nhân duyên giảng sanh của đại chúng, là Bồ Tát thị hiện. Đặc biệt ở vào thời đại hiện đại của chúng ta, người hoằng pháp ít. Nếu như chúng ta không phát tâm, vậy thì ai đến phát tâm? Nếu như bạn nói là chuyên cầu tự lợi, không lo người khác, bạn giảng sanh đến thế giới Tây Phương cực lạc, Phật Pháp ở thế gian này bị đoạn tuyệt. Chúng ta nghĩ lại xem, bạn có thể giảng sanh được hay không? Trong thế gian Pháp mà còn nói bất hiếu hữu tam, vô hậu vi đại. Thích Ca Mâu Ni Phật tổ tổ tương truyền, truyền đến đời này của bạn, thì bạn làm sao có thể để đoạn tuyệt? Đó gọi là đại bất hiếu. Trừ khi bạn không có nhân duyên, vậy thì được. Không có người học với bạn, không có người bằng lòng thân cận bạn, vậy thì có thể. Bạn có thể chuyên tâm niệm Phật cầu sanh tịnh độ, vì sao thừa nguyện tái lai. Nếu như cái thế gian này còn có 1 người, 2 người chịu nghe bạn, muốn theo học với bạn, thì bạn không thể không chăm sóc, thì bạn không thể chính mình đi. Nếu như chính mình đi, không chăm sóc những người này, tâm từ bi của bạn ở đâu? Có loại ý niệm này, chúng ta thử nghĩ xem. Họ vẫn là chưa đem tự tư tự lợi buông bỏ. Không buông xả tự tư tự lợi, có dụng công như thế nào, có tu hành như thế nào, đều không thể giảng sanh. Vì sao vậy? Cùng với điều kiện giảng sanh không tương ưng. Bạn xem bổn kinh 3 bậc giảng sanh, Thế Tôn dạy bảo chúng ta phát tâm Bồ Đề, một lòng chuyên niệm. Bạn không có phát tâm Bồ Đề, bạn chỉ có một lòng chuyên niệm, niệm có được tốt hơn. Nếu cho điểm số
bạn có được điểm cao nhất cũng là 50 mà thôi, không đạt chuẩn. Cho nên phải ghi nhớ, giảng sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc chính là phát tâm Bồ Đề, một lòng chuyên niệm. Cái này phải hiểu. Cho nên chúng ta đọc đến đoạn nguyện văn này, đối với hoàn cảnh sinh hoạt của thế giới Cực Lạc, sanh khởi ngưỡng vọng vô hạn, quyết tâm phải đi. Xem tiếp cái nguyện sau thì rất là thù thắng. Mười phương chư Phật ứng niệm thọ kỳ cúng dường. Cái điều này vô cùng quan trọng. Tu học của Phật Pháp, Thế Tôn ở trong tất cả kinh luận đều đem bố thí để ở hàng đầu. Luận công phu của hành môn có thể nói chính là một cái bố thí. Bắt đầu từ ngay chỗ này, cũng là đến ngay chỗ này viên mãn. Từ thỉ đến chung không gì khác hơn, chính là bố thí mà thôi. Bố thí là gì vậy? Là buông xả. Hành môn của Bồ Tát vô lượng vô biên, nên gọi là 8 vạn 4 ngàn pháp môn. Vô lượng pháp môn, quy nạp nó lại, Phật đem nó quy nạp lại thành 6 nguyên tắc lớn, chính là 6 Ba La Mật. Vô lượng vô biên hành môn quy nạp lại 6 điều. 6 điều nếu quy nạp lại nữa chính là một cái bố thí. Trong bố thí có tài bố thí, có pháp bố thí, có vô úy bố thí. 3 loại này. Trì giới, nhẫn nhục là thuộc về vô úy bố thí. Tinh tấn, thiền định, bát nhã là thuộc về pháp bố thí. Thảy đều có thể quy về một điều này. Tu hành tu cái gì? Bạn phải hiểu được. Thí xả. Phật ở trong kinh luận dạy bảo chúng ta thí xả độ sang tham. Sang là bỏn xẻn, chính mình có, không thể xả cho người khác. Đây là gốc bệnh. Tại vì sao nó là gốc bệnh? Cái ý niệm này bạn không thể xả ra này, chính là vọng tưởng, phân biệt, chấp trước nghiêm trọng. Hậu quả của cái nghiêm trọng này là gì? Địa ngục. Do đây có thể biết
thường buông xả sang tham, chính là buông xả ba đường ác rồi. Chắc chắn không đọa ba đường ác. Đạo lý là chính ngay chỗ này. Trong bố thí phải có tâm chân thành, cung kính để tu bố thí, thì đó gọi là cúng dường. Cúng dường cùng bố thí ở trên sự mà nói là một sự việc, dụng tâm không giống nhau. Thông thường chúng ta bố thí cũng sẽ có tâm yêu thương, thế nhưng tâm chân thành cung kính không thể sanh khởi. Hiện tại dùng thí dụ đều không thể thí dụ ra được. Người vào thời trước, người thời trước nói, bạn dùng tâm hiếu thuận cha mẹ, tâm cung kính sư trưởng để tu bố thí, thì đó gọi là cúng dường. Người thời trước hiểu được. Người hiện tại không biết cái gì gọi là hiếu thuận cha mẹ, cũng không biết được cái gì gọi là tôn trọng sư trưởng. Ý niệm của họ không có. Ngày nay chúng ta nói cái này, ngay đến thí dụ cũng không nói ra được. Việc này thật khó. Họ từ trong cái nhà nhỏ này, người lớn không dạy cho họ. Đi học, trường học không dạy cho họ. Phóng mắt nhìn vào trong xã hội, không tìm ra điển hình. Họ làm sao có được cái quan niệm này? Nếu họ có quan niệm này, thì họ chính là cổ Phật tái sanh. Nếu như họ không phải là người tái sanh, quyết định sẽ không có được quan niệm này. Thật khó. Thực tế ra là thật khó. Do đây có thể biết, chúng ta tu hành thành tựu, lấy giảng sanh mà nói, nếu bạn muốn sanh đến cõi thật báo, sanh đến cõi phương tiện hữu dư, đều tương đối khó khăn. Hy vọng ngày nay của chúng ta duy nhất chính là cõi phàm thánh đồng cư. Mang nghiệp chướng cực trọng cũng có thể giảng sanh. Vì sao vậy? Bởi vì nếu muốn giảng sanh lên hai cõi này, bạn phải hiểu được hiếu thân tôn sư. Nếu bạn hiểu được cúng dường, bố thí cái tâm này, mà chẳng có cái tâm cúng dường này, lên hai cõi trên thì thật là không dễ gì khế nhập. Chúng ta đối với tất cả đại chúng, tâm cung kính rất không dễ gì sanh khởi. Then chốt chính ngay chỗ này. Ở chỗ này đã nói, cũng không phải là hiện tiền chúng ta, là sau khi giảng sanh đến thế giới Tây Phương Cực Lạc, bạn mỗi ngày đi lạy Phật. Hiện tại chúng ta nói lạy Phật, mọi người cái quan niệm này sẽ nghĩ sai. Chúng ta thêm vào một chữ, đi bái phỏng Phật. Cái quan niệm này thì sẽ không sai lầm. Chúng ta đến mười phương thế giới để thăm viếng chư Phật Như Lai, thỉnh giáo với các vị, nghe các ngài giảng kinh nói pháp. Luôn là phải mang theo một ít lễ vật để cúng dường.
không thể nào đi tay không. Có cái tâm cực kỳ tôn kính đối với Phật, cho nên cái bố thí này gọi là cúng dường. Không thể nói chư Phật Như Lai ta bố thí cho các ngài. Cái tâm như vậy thì không cung kính. Tâm chí thành cung kính bố thí đối với chư Phật Bồ Tát thì gọi là cúng dường. Việc thì không hề khác nhau, dụng tâm thì không như nhau, chỉ đổi một danh từ. Chư Phật Như Lai tiếp nhận cúng dường của bạn. Ý nghĩa ở trong đây mọi người có nghe ra được hay không? Nếu như không phải chân thành cúng dường, mười phương chư Phật không tiếp nhận bạn. Bạn có nghe ra được cái nghĩa thú này không? Tâm chí thành cúng dường. Cái vật chất này có đạm bạc hơn, thật không đáng tiền, Phật đều hoan hỷ. Hoan hỷ cái tâm chân thành của bạn. Bạn đưa phẩm vật cúng dường có thạnh hậu hơn, một chút tâm cung kính cũng đều không có, Phật không tiếp nhận bạn. Chúng ta phải hiểu cái đạo lý này. Hiện tại chúng ta cái thân thể này vẫn còn ở thế gian, vẫn chưa đi đến thế giới cực lạc. Cái điều này chúng ta làm thế nào thực tiễn? Phải nên thực tiễn. Hay nói cách khác, hiện tại phải học tập. Đến thế giới cực lạc, sau đó đi cúng dường mười phương chư Phật, liền rất tự nhiên. Hiện tại làm sao học? Hiện tại chính là cúng dường tất cả chúng sanh. Dùng tâm chân thành cung kính bố thí tất cả chúng sanh. Tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Việc này ở trên kinh Phật nói với chúng ta, tất cả chúng sanh đều là Phật tương lai. Lời nói này chúng ta nghe quá nhiều rồi. Thế Tôn ở trong Kinh Hoa Nghiêm, Kinh Viên Giác nói được càng thù thắng hơn. Ngài nói tất cả chúng sanh vốn dĩ thành Phật. Lời nói này Phật không thường nói. Lời của Phật nói là chân thật, đích thực, vốn dĩ thành Phật. Mọi người hiện tại có phải là Phật hay không? Đương nhiên là Phật. Từ trên Phật tánh mà nhìn, bạn là Phật. Tánh đã là Phật. Tướng là từ tánh biến hiện ra. Tướng làm gì không phải là Phật? Tánh tướng nhất như, sự lý không hai. Bạn không phải là Phật. Ai là Phật? Chỉ là bạn là vị Phật hồ đồ. Bạn chân thật là Phật, là một vị Phật hồ đồ mê hoặc điên đảo. Mười phương chư Phật Như Lai
từ bi, đem bạn thức tỉnh, giúp cho bạn phá mê khai ngộ, để bạn trở thành một đại giác trí tuệ Phật. Không phải vì Phật hồ đồ mê hoặc điên đảo. Sự thật chính là như vậy. Cho nên chúng ta đối với tất cả chúng sanh, làm sao có thể không cung kính, làm sao có thể không cúng dường. Tâm cung kính cúng dường tự nhiên sinh ra. Chúng ta xem thấy, đây là việc thường hay ở trong nhà. Phòng vệ sinh, nhà bếp, sẽ xem thấy kiến nhỏ, trùng nhỏ. Bạn có giết chúng hay không? Không thể nào. Đó là Phật. Chúng ta năm giới 10 thiện mới chân thật sẽ thực tiễn. Không chỉ không giết hại chúng, xem thấy chúng, cung kính chúng, cúng dường chúng. Chúng đến đó để làm gì? Chúng tìm thức ăn. Bạn phải bố thí cho chúng. Bạn cũng phải nói pháp cho chúng nghe. Chúng còn hồ đồ hơn chúng ta, còn mê hoặc hơn chúng ta. Cho nên chúng ta phải khai thị cho chúng, phải nói với chúng không nên đến nhà bếp, những nơi đó để nhiễu loạn. Những gì mà chúng cần, chúng ta nên để ở bên ngoài để cúng dường chúng. Chúng sẽ nghe lời, rất có hiệu quả. Cho nên quyết định không được sát sanh. Sát hại, chúng sẽ báo thù. Càng giết càng nhiều, giết không hết. Cái oán thù này thì thật là phiền phức. Oan gia nên giải, không nên kết. Sau khi kết cái oán thù này, đời đời kiếp kiếp không thể nào kết thúc. Nhất định không kết oán thù với tất cả chúng sanh. Cho dù nhỏ như kiến cũng không nên. Chúng cho dù là đến để nhiễu loạn, chúng ta phải có lòng nhẫn nại. Năm giới xem ra là dễ dàng, rất không dễ gì giữ. Mỗi một điều giới đều không dễ giữ. Cần phải đem xử lý tánh tướng chân thật làm rõ ràng, làm tường tận. Tất cả chúng sanh quan hệ với chúng ta, quan hệ với chư Phật Như Lai, nếu bạn đều thông rồi, không khuyên bạn trì giới, bạn tự nhiên sẽ không phạm giới. Bạn rõ lý rồi, bạn biết phải nên làm như thế nào, bạn sẽ rất nỗ lực mà làm. Các vị có thể chính mình đi thí nghiệm thử xem. Chân thật làm như vậy, tôi nghĩ bạn làm đến được. Nửa năm, một năm, phòng ốc của các bạn, những loại trùng kiến gián sẽ không tìm thấy con nào. Chúng sẽ bị bạn làm cảm động. Do đây có thể biết chúng tuyệt nhiên không hồ đồ. Bạn đối với chúng tốt, chúng sẽ có hồi báo tốt với bạn. Cúng dường hiện tiền cần phải học. Đối với động vật nhỏ, chúng ta đều phải có cái tâm cung kính cúng dường. Huống hồ đối với người. Người không đồng quốc gia,
người không đồng chủng tộc, người không đồng tín ngưỡng, phải nên tu cúng dường. Buổi chiều hôm nay, chúng ta tham gia một buổi hội của Hồi giáo. Chúng ta thấy một vị Pháp Sư tặng cho một tờ chi phiếu, đại khái là 20.000 đồng, tặng cho Hồi giáo. Pháp Sư Minh Sơn xem thấy rất là hoan hỷ. Đây là việc tốt. Tôn giáo khác nhau, chúng ta cũng có thể giúp đỡ lẫn nhau. Đây là việc tốt. Trước đây ông không hề xem thấy qua, cũng không nghe nói qua. Ngày nay chính mắt xem thấy. Chúng ta không nên có cái ý niệm sai lầm. Tín đồ Phật giáo, chúng ta cúng dường tài vật, quyết định không được bố thí, cúng dường cho các tôn giáo khác. Cái quan niệm này là sai rồi. Vậy chúng ta muốn hỏi, Thích Ca Mâu Ni Phật dạy cho chúng ta tứ hoàng thệ nguyện, chúng sanh vô biên thệ nguyện độ. Có phải phía sau có thêm vào chú giải hay không? Không độ tín đồ các tôn giáo khác. Tra khắp Đại Tạng Kinh không có cái câu này, không có mang theo cái câu này. Chúng sanh vô biên thệ nguyện độ. Vậy thì bao gồm cõi nước khác nhau. Chúng ta xem thấy ở trên kinh, cõi nước khác nhau, chủng tộc khác nhau, tôn giáo tín ngưỡng khác nhau, bình đẳng, bố thí, cúng dường. Chúng ta đây là nương giáo huấn của Phật. Người khác nói cho chúng ta nghe như vậy, trực tiếp đến nói với tôi, chúng ta phải hỏi họ, phải có chứng cứ. Bạn nói không thể cúng dường tín đồ các tôn giáo khác, trên kinh nào nói vậy? Mang ra cho chúng ta cùng xem. Trong kinh Phật không có, chắc chắn không có. Phật là dạy chúng ta bình đẳng, bố thí, cúng dường. Vì sao vậy? Tu tâm thanh tịnh, bình đẳng giác của chính mình. Thanh tịnh bình đẳng giác chính là A Di Đà Phật. Đặc biệt chúng ta ngày nay chỉ học tập với A Di Đà Phật, lấy A Di Đà Phật làm tấm gương của chúng ta. Thế giới Tây Phương Cực Lạc, A Di Đà Phật mỗi ngày tiếp dẫn vô lượng vô biên chúng sanh trong 10 phương cõi nước chư Phật. Ngài không có phân biệt, Ngài không có chấp trước, ngay vọng tưởng đều không có. Người giảng sanh đến thế giới Cực Lạc, đến từ rất nhiều thế giới khác nhau, chủng tộc khác nhau,
Con người chúng ta giảng sanh, thiên nhân cũng giảng sanh, thần tiên cũng có giảng sanh, súc sanh cũng giảng sanh, ngạ quỷ địa ngục cũng có giảng sanh. Tộc loại không giống nhau. Tôn giáo tín ngưỡng thì càng không cần phải nói, chỉ là việc nhỏ. Chắc chắn không có những phân biệt chấp trước này. Chúng ta học Phật, tâm lượng phải mở rộng. Trên Kinh Đại Thừa thường nói tâm bao thái hư, lượng khắp pháp giới. Cái này chúng ta cần phải học. Tâm lượng không thể quá nhỏ. Khởi tâm động niệm chỉ vì chính mình, vì cái đạo tràng nhỏ của chính mình, vì cái khu vực nhỏ này của ta, thấy đều sai rồi. Ngày nay chúng ta ở trên cái địa cầu này, mức độ thấp nhất khởi tâm động niệm phải bao dung hết cả thảy địa cầu này. Trên địa cầu hết thảy tất cả chúng sanh, chúng ta đều phải chân thành, thanh tịnh, bình đẳng mà đối đãi. Phải nhiệt thành, mà vì họ phục vụ. Phục vụ chính là bố thí, chính là cúng dường. Trong cúng dường có tài cúng dường. Tài cúng dường lại phân nội tài và ngoại tài. Ngoại tài là vật ngoại thân. Lấy vật ngoại thân giúp đỡ người khác, đó là ngoại tài cúng dường. Dùng lao lực của chính mình chăm sóc người khác, lấy lao lực vì chúng sanh phục vụ. Đây gọi là nội tài cúng dường. Nội tài cúng dường vẫn là thù thắng hơn so với ngoại tài. Hạng mục bố thí cúng dường vô lượng vô biên. Lấy Cư Sĩ Lâm chúng ta làm thí dụ. Cư Sĩ Lâm cái đạo tràng này lớn như vậy, tín chúng nhiều đến như vậy, sự việc cũng phức tạp. Bạn xem rất nhiều đồng tu phát tâm đến nơi đây làm công quả. Làm công quả là dùng nội tài bố thí cúng dường. Thường trụ phân phối công việc cho họ làm. Hạng mục công tác rất nhiều. Đây đều là đang tu bố thí. Nếu họ có tâm chân thành cung kính thì họ chính là ở nơi đây tu cúng dường. Nếu như làm công tác như vậy, đem tất cả đại chúng đều xem thành Phật Bồ Tát, đều xem thành cha mẹ của chính mình, họ chính là tu cúng dường của hạnh Phổ Hiền, quảng tu cúng dường. Nếu họ không có cái phần tâm thành kính này, họ tu đó là bố thí, không Bồ Tát đạo. Công đức vô lượng vô biên. Nếu như làm công quả, ở nơi đây tu bố thí cúng dường, không chấp tướng, vậy cái phước họ được là tất cả chư Phật Như Lai đều nói không cùng tận. Vì sao vậy? Xứng tánh.
Cho nên chư Phật Như Lai trên quả địa tu là phước đức cứu cánh viên mãn, chúng ta cũng có thể tu. Thế nhưng khi vừa dính tướng thì không được. Chân thật như trên kinh đã nói, tam luân thể không, đó là tương ưng với tánh đức. Quả báo là cứu cánh viên mãn. Do đây có thể biết chúng ta đối với rất nhiều người già trẻ làm công quả của cư sĩ Lâm, các vị có rất nhiều đồng tu sau khi thấy rồi trong lòng âm thầm tán thán. Đều là người có tuổi ở nơi đây làm việc. Sau khi làm việc xong rồi, họ đến niệm Phật đường niệm Phật. Có một số người cả đêm không ngủ, niệm đến ngày thứ hai, khi trời sáng rồi họ xuống phía dưới để tẩy rửa, không hề nghỉ ngơi. Vào thời xưa, trong chùa Quốc Thanh Chiết Giang, Hàng Sơn Thập Đắc, Phong Can đều là người làm công quả, cùng với người làm công quả hiện tại chúng ta không hề khác nhau. Phong Can là A Di Đà Phật, Hàng Sơn Thập Đắc là Văn Thù Phổ Hiền. Không có người nhận biết. Ngày nay người làm công quả trong cư sĩ Lâm chúng ta, A Di Đà Phật, Quan Âm Thế Chí, Văn Thù Phổ Hiền có thể đều ở trong đó. Các vị không hề xem trọng họ. Tôi nói với các vị đều là lời thật. Người thật bất lộ tướng. Lộ tướng thì không phải là người thật. Cho nên chúng ta chân thành cung kính đối với mỗi người thì sẽ không có lỗi lầm. Khinh mạn với một người, nó không chừng người này là Phật Bồ Tát hóa thân đến, chúng ta đắc tội rồi, tạo ra rất nhiều tội nghiệp. Lý như vậy, sự cũng là như vậy. Đây là ở cái đạo tràng nhỏ này của chính chúng ta. Ở nơi đây học tập, không chỉ là trên giảng đường chúng ta phải học tập, niệm Phật đường phải học tập. Chúng ta học tập ngay trong cuộc sống thường ngày. Thực tiễn viên mãn. Năm giới 10 thiện. Lục độ Bồ Tát Phổ Hiền 10 nguyện. Chính là thực tiễn ngay trong cuộc sống thường ngày. Thực tiễn ở trong công việc, thực tiễn ở trong đối nhân xử thế tiếp vật. Ở nơi đây chính là trường học lớn. Ở mọi lúc, vào mọi nơi đều là chỗ Bồ Tát học. Học tốt, cúng dường. Sau khi học rồi,
các vị rời khỏi niệm Phật đường trở về nhà, bạn liền hiểu được. Bạn đem cái cúng dường này mang vào trong nhà. Bạn đi làm việc, bạn mang nó vào nơi làm việc, bạn mới chân thật được thọ dụng. Hiện tại biết được bố thí cúng dường tất cả chúng sanh, tương lai vãng sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc, bạn sẽ dẫn dắt đại chúng đi cúng dường mười phương chư Phật. Bạn dẫn đầu, bạn là trưởng nhóm, bạn đã nuôi thành thói quen, bạn đã rất quen thuộc rồi. Đây là hiện tiền chúng ta phải làm. Ở trong đây còn có một ý nghĩa rất sâu. Sâu ở chỗ nào? Ứng niệm. Ứng là cảm ứng. Niệm là cảm. Phật có ứng. Chúng ta chúng sanh có ý niệm cúng dường, Phật liền có ứng. Cảm ứng tương thông. Cái cảnh giới này không thể nghĩ bàn. Phật có thể cảm ứng với chúng ta, nói rõ con đường này của chúng ta thông với Phật rồi. Hiện tại chúng ta không thông với chư Phật Bồ Tát. Cho nên tu học của chúng ta công phu không đắc lực, pháp hỷ đều không thể hiện tiền. Pháp hỷ là cái gì? Ở ngay trong cuộc sống thường ngày, ngay trước mắt thường sanh tâm hoan hỷ. Chưa đạt đến cái thành tựu này, hiện tiền chúng ta là tình hình như thế nào? Thường sanh phiền não. Một ngày từ sớm đến tối tiếp xúc người sự vật, khởi tâm động niệm đều sanh phiền não. Đây là phàm phu. Cái hiện tượng này không tốt. Phiền não là nghiệp nhân của 6 cõi luân hồi. Thường sanh phiền não, thường tạo nghiệp 6 cõi luân hồi. Bạn làm sao có thể thoát khỏi 6 cõi luân hồi? Ghi nhớ, tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. Tại vì sao nghĩ những thứ phiền não này? Nghĩ ưu bi khổ não. Sai rồi. Có một số đồng tu nói, tôi không còn cách nào, tôi khởi tâm động niệm phiền não liền khởi lên. Đến hỏi tôi dùng biện pháp gì? Pháp môn Tịnh Độ biện pháp rất thù thắng. 8 vạn 4.000 pháp môn, pháp môn nào cũng không thể so được Tịnh Tông. Phương pháp của Tịnh Tông chính là một câu A Di Đà Phật. Không nên nghĩ phiền não, nghĩ A Di Đà Phật. Đại Thế Chí Bồ Tát dạy cho chúng ta ức Phật, niệm Phật, hiện tại tương lai nhất định thấy Phật. Con đường này chẳng phải đã thông rồi hay sao? Ức là cái gì? Ức là nghĩ. Nếu nghĩ thì nghĩ A Di Đà Phật. Ngoài A Di Đà Phật ra không nghĩ bất cứ thứ gì. Nếu niệm thì niệm A Di Đà Phật. Ngoài A Di Đà Phật ra không niệm bất cứ thứ gì.
Chỉ cần bạn đem cái này làm được thành công, đại sự nhân duyên của bạn liền viên mãn. Làm gì mà phiền phức như vậy? Thế xuất thế gian tất cả pháp đều là nhân duyên, đều không phải là thật. Trên Kinh Kim Cang, Phật nói với chúng ta, tất cả hữu vi pháp như mộng huyễn bào ảnh. Lại nói, phàm sở hữu tướng, giai thị hư vọng. Chân thật là hư vọng, không có thứ nào là chân thật. Hư vọng thì phải buông bỏ, hư vọng thì không nên nghĩ đến nó. A Di Đà Phật là chân thật. Làm sao biết được là chân thật? Chư Phật Như Lai, Bồ Tát Tổ sư Đại Đức đều nói với chúng ta, A Di Đà Phật là đức hiệu của tự tánh chúng ta. Tự tánh Di Đà, duy tâm tịnh độ. Cho nên câu danh hiệu này niệm lâu rồi sẽ minh tâm kiến tánh. Đạo lý gì vậy? Vốn dĩ là đức hiệu của tự tánh. Chỉ cần bạn thành thật mà niệm, không hiểu cũng không hề gì. Chỉ cần thành thật. Cái gì gọi là thành thật? Chuyên niệm. Ngoài cái niệm này ra, không có cái niệm thứ hai. Đó gọi là thành thật niệm. Bạn còn có vọng tưởng xen tạp ở trong, thì bạn không thành thật. Cho nên công phu của bạn không có đắc lực. Quả nhiên thành thật mà niệm, niệm đến sự nhất tâm bất loạn, liền được niệm Phật tam muội. Niệm đến lý nhất tâm bất loạn thì kiến tánh. Minh tâm kiến tánh. Kiến tánh thì làm Phật rồi. Không chỉ là thông với A Di Đà Phật, cùng mười phương ba đời tất cả chư Phật Như Lai thảy đều thông rồi. Cái pháp môn này đích thực là dễ hành, khó tin. Thật khó tin. Thành công mau lẹ, ổn định, đáng tin. Tại vì sao chúng ta không ở nơi đây hạ công phu? Ở trên kinh Phật nói với chúng ta, ở trong 10 pháp giới có rất nhiều Bồ Tát muốn nghe cái pháp môn này, không thể nghe được. Không có cơ hội này. Chúng ta sanh vào thời đại này, thế gian này là thế gian đại loạn. Vì sao loạn? Không còn luân lý. Cổ thánh tiên hiền đã nói, không còn tam cương ngũ thường, không còn đạo đức, trung hiếu, nhân ái, tín nghĩa, hòa bình.
8 cái chữ này không còn chữ nào. Bạn vào trong xã hội mà tìm, bạn đi quan sát, không còn nữa. Đó gọi là thế gian đại loạn. Chúng ta ở trong cái thời đại này còn có thể nghe được chánh pháp, nhân duyên hy hữu, thật là khó được. Sau khi nghe được rồi, quả nhiên có thể tin, có thể hiểu, chịu nỗ lực phụng hành. Ngay trong đời này liền viên mãn thành Phật. Nếu như chúng ta tu hành không thể thành tựu, hay nói cách khác, cái ý niệm tự tư tự lợi bạn không quên đi, danh vọng lợi dưỡng, tham sân si mạng không hề xả bỏ. Vì sao vậy? Bên trong chỉ cần có những thứ này tồn tại, bên ngoài bạn liền sẽ bị nhiễu loạn. Hoàn cảnh nhân sự nhiễu loạn bạn, chướng ngại bạn. Hoàn cảnh vật chất cũng sẽ quấy nhiễu bạn, cũng sẽ chướng ngại bạn. Bạn không thể thành tựu. Nếu như bên trong chúng ta thanh tịnh, người, sự vật bên ngoài quấy nhiễu đều không khởi được tác dụng. Phàm là quấy nhiễu bên ngoài, bên trong nếu có nội tặc, nếu có nội ứng, không có nội ứng, thế lực bên ngoài có lớn hơn, nó cũng không có cách nào. Nội tặc của chúng ta chính là phiền não, chính là phải quấy nhân ngã, tham sân si mạng, không thể buông bỏ. Cho nên sống động nho nhỏ bên ngoài chúng ta không thể giữ vững, thì liền bị chướng ngại. Đây là chúng ta vô lượng kiếp đến nay, nguyên nhân đời đời kiếp kiếp tu hành không thể thành công. Ngay trong đời này chúng ta tường tận rồi, có thể đem nhân tố không thể thành công này tiêu trừ đi. Chúng ta giảng sanh tịnh độ, cái con đường này chẳng phải không có chướng ngại hay sao? Ổn định, vững vàng, thuận lợi, bền chắc thì thành tựu rồi. Chính mình cái thân thể này vẫn chưa rời khỏi, tận lượng đem cái pháp môn này giới thiệu cho người khác. Chúng ta hy vọng chính mình giảng sanh luôn là muốn dẫn thêm nhiều người cùng đi. Chính mình một mình đi đến bên đó thật là hổ thẹn. Dẫn được người càng nhiều càng thù thắng. Dẫn đi bằng cách nào? Trước tiên chính mình phải y giáo phụng hành. Đây là khuyên bảo người khác, phải dùng thân giáo. Ta chính mình thật làm, người khác mới chịu tin tưởng. Ta chính mình không thể y giáo phụng hành, dùng lời nói để khuyên người khác, người khác chưa chắc tin tưởng. Anh nói được hay như vậy, tại vì sao anh không làm? Anh bảo tôi làm, tại vì sao anh không làm? Người ta sẽ nghi hoặc.
Làm rồi mới nói thì mọi người không có lời gì để nói. Chân thật có thể khuyên người. Cho nên bố thí cúng dường, cái ý niệm này phải có. Mỗi giờ mỗi phút phải có. Không thể không có cái tâm này, không thể không có cái ý niệm này. Nếu nói được rõ ràng hơn một chút, ý niệm tận tâm tận lực giúp đỡ người khác. Ngay trong tất cả giúp đỡ, cái quan trọng nhất, pháp cúng dường là cao nhất. Trong Phổ Hiền Hạnh Nguyện Phẩm nói được rất rõ ràng, rất tường tận. Bố thí bảy báo, đại thiên thế giới đều không sánh bằng cúng dường pháp 4 câu kệ. Vì sao vậy? Cúng dường pháp có thể khiến cho chúng sanh giác ngộ. Cúng dường tài nhiều hơn, họ không thể giác ngộ. Họ không đạt được lợi ích chân thật. Phải nói cách khác, không thể ra khỏi 6 cõi luân hồi. Không thể ở ngay trong một đời này thành Phật. Không thể ở ngay trong một đời giải thoát. Vậy thì cái cúng dường đó không phải là chân thật. Cái đạo lý này chúng ta nhất định phải hiểu. Cho nên phải biết tu pháp cúng dường. Pháp cúng dường chính là đem kinh điển này, loại phương pháp tu hành này giới thiệu cho người khác. Người khác không tiếp nhận cũng không hề gì. Một lần không tiếp nhận thì 10 lần, 10 lần không tiếp nhận thì 100 lần, 1000 lần, 1.000 lần. Đến sau cùng cũng sẽ miễn cưỡng tiếp nhận. Quyết định không thay đổi chính là một câu A Di Đà Phật niệm đến cùng. Chúng ta chính mình làm như vậy, cũng vậy người khác làm như vậy. Câu Phật hiệu này nhất định có chỗ tốt. Họ hỏi bạn chỗ tốt ở chỗ nào vậy? Ây da, đợi đến sau cùng thì bạn chính mình sẽ biết được. Có thể nói thì nói với họ, không thể nói với họ, bạn cứ niệm đi, nhất định có chỗ tốt. Vì sao bạn chính mình biết được? Vậy thì được rồi. Lời nói này đều là thật, không hề giả chút nào. Tốt rồi, hôm nay thời gian đã hết. Chúng ta chỉ học đến đây thôi. A Di Đà Phật. Cẩn dịch Vọng Tây Cư Sĩ. Địa chỉ email vongtaicư sĩ@gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.